Trong Đấu La Đại Lục, ở những tập mới nhất, sự xuất hiện của 7 vị cung phụng trong Đấu La Điện đã làm chúng ta vô cùng hào hứng đúng không các bạn? Tuy vậy, họ lại ở phe phản diện, cũng chính bởi thế, kết cục của họ cũng khá là bi thảm. Và ở video ngày hôm nay, chúng ta hãy cùng nhau tìm hiểu xem thực lực của 7 vị cung phụng này là như thế nào và kết cục của họ sẽ ra sao sau khi kết thúc phần 1 của Đấu La Đại Lục các bạn nhé! Đầu tiên, xuất hiện ở trong video này đó chính là Hàng Ma Đấu La với chức vị thất cung phụng của Đấu La Điện. Như chúng ta đã biết, vị cung phụng này sở hữu cho mình khí vũ hồn Bàn Long Côn, một trong những khí vũ hồn mạnh nhất Đấu La Đại Lục ở thời điểm hiện tại. Không những vậy, ông còn sở hữu hồn lực cao tới 96 cấp, sức mạnh có thể nói là vô cùng kinh người. Thế nhưng, thật đáng tiếc cho thất cung phụng, trong trận chiến tại thành Gia Lăng Quan lần thứ 2, ông đã bị Sử Lai Khắc Lục Quái hợp lực lấy mạng. Và tiếp theo, ở vị trí thứ 6 chính là Thiên Quân Đấu La với chức vị lục cung phụng và cũng là anh trai của Hàng Ma Đấu La. Và giống như em trai mình, Thiên Quân Đấu La cũng sở hữu cho mình khí vũ hồn Bàn Long Côn cùng hồn lực 96 cấp. Thế nhưng, khác với em trai, màu sắc trong hồn lực mà ông tỏa ra là màu xanh, còn em trai ông là màu đỏ. Tuy vậy, cuối cùng, kết cục của cả hai đều khá giống nhau, đó chính là bị Sử Lai Khắc Lục Quái lấy mạng trong cuộc chiến tại thành Gia Lăng Quan. Và kế tiếp, xuất hiện ở vị trí thứ 5, đó chính là Quang Linh Đấu La với chức vị ngũ cung phụng trong Đấu La Điện. Đối với việc phong hào Đấu La này, ông có hồn lực khoảng chừng 96 tới 97 cấp, võ hồn là một cây cung, thuộc tính chính là hệ băng. Có thể nói, với thuộc tính băng của mình, khả năng gây sát thương tầm xa cũng như gây sát thương trên diện rộng cũng là vô cùng kinh người. Tuy vậy, thật đáng tiếc, trong cuộc chiến cuối cùng, vì để cứu mạng Thi Nhật Tuyết thoát khỏi một kích truy quét của Hải Thần Đường Tam, vị phong hào Đấu La này đã quyết định tự bạo để bảo vệ vị thiên sứ thần duy nhất của Vũ Hồn Điện. Và tiếp theo, xuất hiện ở vị trí thứ 4, đó chính là Hùng Sư Đấu La, chức vị tứ cung phụng trong Đấu La Điện. Ông sở hữu hồn lực cao tới 97 cấp, cùng với đó là võ hồn Hùng Sư Hỏa Vương thuộc hệ hỏa, thực lực có thể nói là vô cùng mạnh mẽ. Theo như lời Kiếm Đấu La, Hùng Sư Đấu La một thân ngạo khí thực lực phi phàm, cũng bởi thế tính cách của ông là vô cùng kiêu ngạo. Thế nhưng dù cho ông rất mạnh, tuy nhiên cũng giống như ngũ cung phụng, trong khoảnh khắc cuối cùng vì để cứu Thiên Nhật Tuyết, tứ cung phụng cũng đã tự bạo để bảo vệ nàng. Và kế tiếp, ở vị trí thứ 3, đó chính là Thanh Loan Đấu La với chức vị tam cung phụng trong Đấu La Điện. Với vị phong hào Đấu La này, ông sở hữu cho mình võ hồn Thanh Loan, hồn lực cao tới 97 cấp, thực lực có thể nói là vô cùng kinh người. Cũng theo như lời Kiếm Đấu La, người này tính cách lạnh lùng, xưa nay chưa từng tùy tiện ra tay, thế nhưng mỗi khi động thủ, ông đều hết sức nghiêm túc. Tuy vậy, thật đáng tiếc, trong trận chiến thứ 2 tại thành Gia Lăng Quan, trong cuộc chiến cùng với Sử Lai Khắc Lục Quái, ông đã trúng phải đệ nhất ám khí đường môn là Phật Nộ Đứng Liêng trong tay Tiểu Vũ. Chính vì thế, thân thể ông đã bị trọng thương nghiêm trọng, và rồi sau đó, ông đã bị Tiểu Vũ dùng bạo sát bát đoạn xuất lấy mạng. Và tiếp theo, trong Đấu La Điện, một người đã vượt qua tất cả để chiếm lĩnh vị trí thứ 2, đó chính là Kim Ngạc Đấu La. Vị này chính là nhị cung phụng trong Đấu La Điện, ông sở hữu vũ hồn Hoàng Kim Ngạc Vương, một trong những vũ hồn hệ phòng ngự mạnh nhất đại lục. Không chỉ vậy, ông còn sở hữu hồn lực cao tới 98 cấp, cùng hồn hoàn thứ 9 là hồn hoàn 10 vạn năm. Chính vì thế, với hồn lực cùng hồn hoàn mạnh mẽ của mình, ông chính là một sự tồn tại vô cùng đáng sợ trong Đấu La Điện. Đáng tiếc, dù rất mạnh, thế nhưng cuối cùng, vì để đỡ lấy thân thể của Thiên Nhật Tuyết khi nàng rơi từ độ cao hàng ngàn mét, Kim Ngạc Đấu La đã phải tự bạo để có thể cứu lấy nàng và giúp nàng thoát khỏi cửa tử trong gang tấc. Và cuối cùng, ở vị trí số 1 cũng là người sở hữu quyền lực tối cao nhất tại Đấu La Điện, đó chính là Đại cung phụng Thiên Đạo Lưu. Vị tuyệt thế Đấu La này sở hữu cho mình hồn lực cao tới 99 cấp cùng võ hồn Lục Dực Thiên Sứ. Đây có thể coi là một tồn tại bất khả xâm phạm tại Đấu La Điện. Không chỉ vậy, vào thời của mình, ông từng cùng với Đường Thần gây ra không ít chấn động trong hồn sư giới. Một trong số đó có thể kể tới lần ông đánh bại và lấy mạng cha Kiếm Đấu La Trần Tâm, hồn lực khi đó cũng đạt tới 97 cấp. Trong cuộc đời của mình, ông chỉ từng bị thua duy nhất 2 người, đó chính là Đường Thần và Ba Tài Tê mà thôi. Chính vì vậy, ngoại giới gọi ông với cái tên Bầu Trời Vô Địch. Chỉ nhiêu đây thôi, chúng ta đã hiểu ông mạnh mẽ đến nhường nào. Và trong những năm tháng cuối đời, Thiên Đạo Lưu vì hoàn thành nhiệm vụ với Thiên Sứ Thần, thế nên ông đã hiến tế bản thân mình để giúp cháu gái có thể trở thành thần. Có thể nói, 7 vị cung phụng của Đấu La Điện thực lực đúng là quá mạnh, thế nhưng cũng thật đáng tiếc vì ở phe phản diện mà số phận của họ cũng thật bi thảm đúng không các bạn?